bắt đầu công việc thường ngày của cô ấy. Sáng sớm hôm đó, Zainab lấy khẩu súng săn trong nhà ra, đưa cho mẹ là Sogra. Hôm nay Sogra sẽ ra sông đánh cá. Thức ăn trong nhà đã gần cạn, cần kiếm thêm để cải thiện bữa ăn. Bà lấy khẩu súng ra khỏi dây đeo, cẩn thận kiểm tra lại một lượt, thử thao tác lên nòng và cơ chế bắn. Sau khi kiểm tra xong, bà đeo dây đạn lên người, gọi con gái Zainab, chuẩn bị xuất phát. Gia đình Sogra cứ cách một thời gian lại ra sông đánh cá. Đây là một trong những nguồn sinh tồn cần thiết của họ. Sogra dặn dò Zara nhờ cô chăm sóc em trai Yasin và em gái Fatima, đợi họ đánh cá trở về. Sau khi sắp xếp xong việc trong nhà, Sogra và Zainab liền lên đường, tiến về phía bờ sông. Đây là một phần đàn cừu của gia đình Sogra. Những con cừu này thân hình tròn trịa, lông dày và nặng, là giống cừu phổ biến ở Trung Đông. Ngoài cừu ra, gia đình họ còn nuôi cả dê. Sau khi đi một đoạn đường núi, hai mẹ con Sogra đến một mạch nước giữa núi, chuẩn bị đổ đầy nước vào bình. Nguồn nước suối này không chỉ giúp giải khát, mà còn là tiếp tế không thể thiếu cho chặng đường dài. Sau khi nghỉ ngơi chốc lát, hai mẹ con thu xếp lại hành lý, tiếp tục lên đường, tiến về phía bờ sông. Vẫn còn một quãng đường núi khá dài. Họ đến một đoạn đường núi dốc đứng, vách đá không quá cao, nhưng để vượt qua vẫn cần khá nhiều sức. Zainab thử dùng sức trèo lên trước. Con đường này họ đã đi vài lần trước đó, nên tương đối bớt vất vả và nguy hiểm. Zainab nhận lấy khẩu súng săn để mẹ có thể leo lên dễ dàng hơn. Chẳng mấy chốc, hai mẹ con đã thuận lợi vượt qua chướng ngại này. Lúc này, họ đã vượt qua thành công khu vực hẻm núi. Dòng suối chảy ra từ giữa núi này, đang men theo đường núi để hòa vào con sông chảy xiết phía trước. Do đoạn sông này có dòng chảy quá mạnh, họ buộc phải đi tiếp lên phía trước, đến đoạn sông rộng và thoáng hơn để đánh cá. Khu vực này đầy đá vụn. Zogla trượt cả người theo sườn dốc, rồi ngồi bệt xuống trượt thẳng xuống dưới. Sau chặng đường núi dài mệt mỏi, hai mẹ con cuối cùng cũng đến được bờ sông. Bên bờ sông có một mạch nước ngầm phun ra từ khe đá, và dọc theo bờ sông còn rất nhiều mạch nước như thế, không ngừng đổ vào dòng sông. Zogla cúi người xuống, vốc một ngụm nước suối lạnh buốt và uống cạn trong một hơi. Zainab lấy chiếc lưới đánh cá ra. Sau khi nghỉ lấy lại hơi thở, Zogla điều chỉnh lại trạng thái, chuẩn bị bắt đầu đánh cá. Zogla tung mẻ lưới đầu tiên. Cô mong cá sẽ chui vào lưới, nhưng đến lúc thu lưới, lại phát hiện chẳng có gì cả. Sau đó Zogla đổi chỗ khác và tiếp tục quăng lưới. Đừng thấy núi non nơi đây trơ trọi, thảm thực vật thưa thớt, đá núi lộ thiên, nhưng con sông này lại là mạch sống bí mật. Zogla thu lưới lần thứ hai. Khi tấm lưới dần nổi lên mặt nước, một con cá đã mắc lưới. Có được con cá đầu tiên, Zogla cũng thêm phần vững tin, mong chờ một vụ thu hoạch lớn hơn phía trước. Sau khi chỉnh lại lưới cá, Zogla tiếp tục tung mẻ lưới thứ ba, rồi lặng lẽ chờ đợi. Chẳng bao lâu sau cô bắt đầu thu lưới. Tấm lưới được kéo lên từng chút một. Zogla cảm nhận được một lực kéo rõ rệt. Quả nhiên trong lưới lại là một con cá. Đây là một loài cá có tên là cá chép Trung Á. Có thể hiểu đơn giản rằng nó là người anh em hoang dã Trung Đông của họ cá chép, cùng thuộc họ cá chép, nhưng không phải loại cá chép kho chúng ta thường ăn. Lấy một ví dụ dễ hiểu hơn, cá chép Trung Á giống như một tráng sĩ hoang dã, sinh sống giữa núi non sông suối, nhanh nhẹn và khỏe khoắn. Còn cá chép chúng ta thường ăn thì giống như anh cả thành phố, sống trong ao hồ, thân hình mập mạp,
dễ nuôi, dễ ăn. Lần này Sola lại vớt được thêm 2 con cá, cùng một loài với những con trước đó. Kích thước cũng gần tương đương. Loài cá này là điển hình của cá nước lạnh. Chúng sinh sống tốt trong vùng nước từ 10 đến 20 độ C. Yêu cầu chất lượng nước rất cao, không thích nước đục hay những vùng nước bị phú dưỡng. Lúc này, Sola đã bắt được tổng cộng 4 con cá. Thu hoạch xem ra cũng khá ổn. Nhưng cô quyết định mang theo lưới, đổi sang một chỗ khác để thả lưới bởi khu vực này đã được quăng lưới nhiều lần. Đàn cá có lẽ đã sớm nhận ra động tĩnh và tản đi xa, không còn dễ dàng mắc lưới nữa. Chẳng mấy chốc, hai người đã đến một đoạn sông rộng rãi hơn. Sola bất ngờ phát hiện phía trước có điều bất thường. Cô lập tức bảo con gái ẩn nấp. 2 con vịt hoang đang thong thả bơi lội, hoàn toàn không hề nhận ra nguy hiểm. Trong đầu Sola đã sớm tính toán, nếu lúc này săn thêm được 2 con vịt hoang thì thu hoạch hôm nay sẽ vô cùng đáng kể. Sola bắt đầu nạp đạn cho súng săn. Đây là một khẩu súng săn bắn tự động mua tang, có khả năng bắn liên tiếp ở mức nhất định. Cô nạp tổng cộng 2 viên đạn vào hộp tiếp đạn. Thông thường tối đa có thể nạp 4 đến 5 viên, nhưng vì lý do an toàn hoặc thói quen, Sola chỉ nạp 2 viên. 2 con chim nước này vẫn chưa phát hiện ra điều gì bất thường. Con màu trắng bên cạnh chính là vịt nhà quen thuộc của chúng ta, còn con có kích thước lớn hơn, lông xám pha trắng, thực chất là một con ngỗng xám, cũng chính là tổ tiên của loài ngỗng hoang dã và có quan hệ họ hàng gần với vịt. Một con vịt cộng thêm một con ngỗng tạo thành một tổ hợp hiếm gặp nhưng đầy thú vị. Sola lặng lẽ tiến đến một điểm phục kích lý tưởng. Nơi đây có địa thế cao hơn một chút. Cô ngồi xuống và bắt đầu vào tư thế ngắm bắn. Một tiếng súng vang lên, xé toạc sự yên tĩnh của thung lũng. Con vịt hoang màu trắng hoảng sợ, nhanh chóng lao lên bờ.